có 1, 4, 3, 9. Hello. Hey, how are you today? How are you today, Bảo? Good? You good, right? Okay. Okay, so trước mà cô đang định gửi bài tập về nhà nhưng mà cô lại quên mất rồi. Nên bây giờ chúng ta sửa bài luôn ha. Sửa trong cái phần bài chủ đề về letter H á ha. Us lại về chữ cái letter H. Bây giờ mình sửa ha. Just wait me for a second. Let's see what we have here. Okay. Have some exercise here to do. Okay. So we have this. Now tell me the name of this picture. Bây giờ chúng ta sẽ đọc cho cô biết tên của những bức hình này ha. Number one, what is it? What is it? Number one. What? Yeah, hamburger. Number two. Number two. Hot dog. Very good. Number three. What is it? Number three. What is it? One hả? Honey. Honey. Now repeat. Honey. Okay. Next, number four. Number four. Heart. Heart. Number five. Picture number five, please. What is it? What? Hippo. Okay, hippo. And number six, what is it? What is it? No. Hammer. It's hammer. Okay, hammer.
Now we got in exercise 2. You will say like or don't like with the emoticon happy or sad. Chúng ta sẽ có những cái hình icon gương mặt ở đây ha, những cái hình về gương mặt ha. Nó biểu cảm về cái gương mặt đó là sẽ là vui vẻ hay là buồn, có nghĩa là mình sẽ nói, nó sẽ mô tả cho mình biết là chúng ta sẽ nói về cái món đồ ăn đó, nhưng mà mình sẽ nói là mình thích hay là mình không thích, dựa theo cái hình cái gương mặt ha, cái icon này ha. Ok, cái biểu cảm gương mặt này. Ví dụ như hình số 1 nè, chúng ta có hamburger đúng không, hamburger. Thế thì ở đây là gương mặt gì, và chúng ta sẽ nói là mình thích hay mình không thích. Thích, đúng rồi. Cái từ thích gọi là like. Like gọi là I like hamburger. Chúng ta sẽ đọc nguyên câu ha. I like hamburger. Nào đọc theo cô nào. Hello. I can hear you. Tiếng bên con nó bị âm thanh ngoài quá, âm thanh ngoài lo quá, cô không nghe được. Rồi đọc lại cho cô nào. I like hamburger. Rồi number 2. Number 2, chúng ta có hình gương mặt là thích hay không thích đây. Hình số 2, câu số 2, không thích. Không thích ở đây là không thích honey đúng không? Không thích mật ong. Thì chúng ta sẽ nói là I don't like honey. I don't like honey. Bởi vì cái tiếng bên con cô không nghe được ha. Sao nó cứ ù ù ù ù ù ù ù ù vậy ha. Rồi tiếp theo câu số 3. Number 3. I like or I don't like hot dog. Ở đây là chúng ta nên nói là mình thích hay mình không thích. Không thích. I don't like hot dog. Okay. I don't like hot dog. And number 4. I gì? I like hay là I don't like? Thích là like nha. Like. I like horse. Tớ thích ngựa, thích con ngựa. Đấy. Bữa nay cái tiếng nó sao nó ở bên ngoài lo mà nó hay bị mất người ta. Mỗi khi mà Bảo nói cái gì á là bắt đầu cái tiếng nó bị cản lại và nó không có thông qua, không có đường truyền, nó không có đi qua cho cô để cô nghe được. Hôm trước thì là mạng bị có vấn đề, bữa nay thì lại có cái trục trặc khác nữa rồi. Lát nữa nói với mẹ ha. Nói với mẹ là bữa nay cô nói chuyện con không có con nói chuyện á với cô á, có nghĩa là khi trả lời cô á thì cô không có nghe, cho nên là coi thử mẹ coi lại cái âm thanh cái loa hay là cái mic của mình nha, chứ là cái âm thanh sao nó cứ ù ù ù ù ù ù ù vậy ta. Nãy giờ con có nghe ù ù ù ù gì không Bảo? Có nghe âm thanh ù ù ù ù ù ù ù ù đồ á, có nghe không Bảo ơi? Không nghe. Bên đây cô nghe ta. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục về phần hôm trước ha. Mình đang ở phần chủ đề Farm Animals, đúng không? Các loài động vật ở nông trại, đúng chưa? Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục về phần đó ha. Mình còn các phần bài tập tiếp theo nữa, cho nên chúng ta sẽ cùng làm nha.
Tiếng nó hơi nhỏ, bên tiếng của Bảo hiện tại đang hơi nhỏ. Rồi, trước khi chúng ta là quay lại cái phần bài tập thì mình nói lại một chút về cái tên của những loài động vật hôm trước mình đã giới thiệu ha. Okay, we are taking again for the word and the animals that we have seen before. Now, tell me what animal is it? Đây là loài động vật gì nào? Nói cho cô cái tên nào. Nào ơi. Dog. Okay, good. Dog. Next, tiếp theo. Cat. Cat. Very good. Next. One. One. Rồi đọc lại cho cô nghe nào. Tên loài động vật này là gì? What animal is it? Bảo ơi. One. It's Cow. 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 Okay. Next. What animal is it? Bảo. Bảo. Yeah. Nào nhìn lên đây, cô đang hỏi con nè, không trả lời cô nè. What animal is it? Dog. Duck. Okay, good. Next, please. What animal is it? Bảo. One. It's pig. Okay. Pig. Next. What animal is it? Hen. Hen. Yeah, it's hen. Very good. Hen. Okay. Okay, we are moving to the game for this topic of part 1. Now, tell me the names and we will see the answer. Yes? Dog. Dog. Good. What's this? Cat. Well done. Now, this is a duck, which means what animal is it? Bây giờ người ta cho cái tên là dog. Thế thì con vật này là con vật tên gì? Tiếng Việt. Con chó. Dog, no. Dog mới là con chó. Còn duck. Dog. Con vịt. À, con vịt à? Ok. Duck. Đúng rồi, con vịt. Chính xác. Dog. Tiếp. Pig. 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 Đây là con gì? Con heo. Đúng rồi. Next. Cow. Cow. What? Con bò sữa. Yeah, very good. Now, we have to guess what animal is it. Bây giờ chúng ta sẽ thông qua cái phán đoán của mình để tìm ra cái con thú cưng của cái người đàn ông này đang bị mất tích ha, đang bị lạc á. My pet is lost. Con thú cưng của tôi đang bị lạc. It's like Bones and it's very friendly.
Con vật này thì nó rất là thích xương và nó rất là thân thiện. Thế thì nó là loài vật gì? What animal? Name, tên tiếng Anh is a dog. Yeah, is a dog. Tiếp theo, người phụ nữ này cũng đang bị mất một con thú cưng của cô ấy ha. My pet is large. It can see in the dark and is like mice. Nó có thể nhìn thấy. What? Cat. Why do you say it's cat? Tại sao con có thể nói được đó là con mèo? Bởi vì thứ hai là con mèo, thứ một là con chó. No, chúng ta không phán đoán gì vậy ha. Phán đoán ở đây đó là người ta mô tả nè. Đây là con vật có thể nhìn thấy trong bóng đêm, trong bóng tối và nó rất là thích chuột. Thì nó mới gọi là Con mèo. Đúng rồi, mới là con mèo ha. Cat. Mình phải xem là nó là con vật gì đã, chứ không phải là mình nghĩ là số 1 là con chó rồi thì số 2 sẽ là con mèo đâu ha. Nó khác nhau nha. Nào. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ sang phần số 2 của chủ đề Farm Animals. Phần số 2 ha. Just wait me for a second to do this. Before we have something, we go into part 3. About 2, we will see video of animals. The sounds animal is pretty nice, but I don't know that will have this. Just like check from animals. Okay, yes. Something is very funny here. We should see it more about the build. Have something I can change it. Đợi con một tí ha, cái màn hình nó hơi bị đứng một tí. Okay, we will see a video. We will watch. Sorry, we will watch a video of farm animals. And then guess what? What animal is that? Cái video này cho nó sẽ thử thách chúng ta một tí ha. Đó là chúng ta sẽ đoán thử hình dáng, có nghĩa là thông qua cái bóng của loài vật đó và mình xem thử đó là con vật gì. Ok nha, đoán thử xem mình đoán được bao nhiêu con vật nha. Ok, are you ready? Let's go. You like animals? I love them. Today we're going to learn about I love having milk for breakfast. Cow. I see another silhouette there. What animal Let's is see which it? animal is that. Oh, It's a horse. it's a horse. Horse. Horses are really fast. Horse. Let's see some other animals in this farm. It's a sheep. Sheep. This sheep is so soft. Sheep. Let's see what around here. It's a hen. It's a hen. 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 Hens lay eggs. Hen. Let's see what we have over here. It's a rabbit. Wow. Rabbit. Rabbit. I love rabbit ears. I love rabbit. Rabbit. Rabbit.
silhouette over there. What could it be? Oh, John. Donkey. Donkey say hee haw. Donkey. It's a goat. Goat. Oops. Have horns. Goat. Very dangerous. And this is a silhouette of Dog. a dog. Yeah. Dog. That's right. Dogs are humans' best friend. Dog. Agree. Dog. And that silhouette down there, it's a duck. Dog. Duck. Yes. Look at that beak. Duck. I think there's one silhouette left. It's a cat. Cat. Cats are good. Cat. My, so many animals. Shall we have them so I won't forget them? Yes. Yeah. Rabbit. Rabbit. Donkey. Donkey. Goat. Duck. Cat. Cat. Oops, it's getting late. I can get back home to make it for dinner. Want to keep on learning? Try for free our Smile and Learn platform. Okay. We'll see you next time. We'll see you around. Rồi, ở đây có một video nó cũng là cho chúng ta biết cũng khá rất là nhiều loài động vật, cũng như là mình cũng đã xem trong phần 1 đúng không? Thì bây giờ phần số 2 chúng ta lại tiếp tục xem thử còn những loài động vật nào mình còn chưa nhắc tên tới. Okay. Let's get started. Okay. Okay, next animal we see that. Đây là con gì? Con gì nhỉ? Mình đã từng học rồi. Con này là con gì Bảo? Tên của nó là gì Bảo? Horse. Đúng không? Đúng rồi. Horse. Con ngựa is a horse. It can run very fast. Loài động vật mà là con ngựa, loài ngựa chạy cực nhanh đúng không? Chạy rất là nhanh, giống như là loài sửu đồ, nó chạy rất là nhanh. Các loài động vật chạy nhanh ha. Rồi, tiếp theo đây là đây là con gì nhỉ? Ơi. Đây là con gì nhỉ bạn ơi? Hello again please. I told you, call you Bảo. I'm just calling you. Rồi. Con cừu tên là sheep. Okay, sheep. Next. Con này thường thấy ở trong nông trại rất là nhiều này, nhưng mà không có nuôi đúng không? Mà nó thường là đi lung tung đúng không? Đi lanh quanh trong nông trại. Đó là con gì? We can see it around from the farm, or something we will see it when it's rained. Chúng ta cũng có thể thấy loài này. Loài vật này là con thường hay thấy vào trong những ngày mưa nè. Đúng rồi, con cóc hoặc con ếch, chúng ta gọi ếch ha. Frog. Okay. Frog. Yes. Tiếp theo đây là this
Con dê. Học rồi nè, dê học rồi nè. Is goat. Okay. Goat. Yes, goat. Next please. Con này là gần giống với con vịt nha, nhưng không phải con vịt nha. Tao hơi tí, tao con vịt cũng là nhà vịt thôi. Con ngỗng, đúng rồi. Chính xác rồi. Goose. We say goose. Okay. Goose. Next please, and the final is rabbit. Rabbit. Is rabbit. Okay, good job. I already say for what animal is it and do you like it? So next we will say what animal do you like? Chúng ta vừa sẽ có những cái câu hỏi tiếp theo, đó là loài động vật nào mà bạn thích. Ví dụ như trong số những loài động vật mình đã kể từ phần 1 đến phần 2 này á, thì bạn có thích loài động vật nào trong số loài động vật đó không? Các loài động vật đó không? Chó, mèo, gà, cừu, dê, ngựa, vịt, heo, ngỗng, thỏ. Đó. Thế thì trong số những loài vật đó con có thích loài động vật nào không? Con chỉ thích một con chính là chó Pitbull. Chó đúng không? Thuộc loài chó, nhưng mà chó thuộc mà chỉ có một loài chó là con chỉ thích là chó loài Pitbull thôi hả? Tại sao vậy? Why? Tại sao không thích những loài chó khác hả? Mà chỉ thích loài Pitbull thôi hả? Rồi nói cho cô biết lý do tại sao được không? Why? Bởi vì con thích thôi hả? Ok, rồi cũng được. Nè, người ta có hỏi nào why do you like them? Thế người ta tại sao là bạn thích loài động vật đó? Phải có lý do một tí ha. Ví dụ như con thích nó bởi vì con thấy nó rất là mạnh khỏe nè, rồi nó rất là trông rất là kiểu nó rất là ngầu hay là sao đó. Tại sao mình thích là thích Pitbull? Nó nghe ơi. Tại sao mình thích Pitbull à? Không biết. Không biết lý do nữa. Rồi, ok. Cũng giống như cái lý do mà cô có thể kể nói về loài chó Pitbull, nhưng mà loài chó này thì nó không có thuộc về nông trại nha. Có thể là một số nơi có thể là nuôi, nhưng mà tùy thôi. Thường là họ sẽ nuôi trong nhà là thú cưng thôi, chứ không có nuôi ở nông trại nhiều. Nên chúng ta sẽ tập trung ở cái phần là các loài động vật ở nông trại nha. Các loài động vật ở nông trại thì mình chỉ cần nói là mình thích chó là được, đúng không? Mình thích loài chó bởi vì nó rất là trung thành và nó rất là dễ, nó rất là thân thiện. It's very loyal, very friendly và rất là dễ thương. It's very cute. Được chưa? Ok. Và câu hỏi ví dụ như cô muốn hỏi đó là loài động vật đó là có phải là con mèo, hay là nó là con chó hay không, hay là nó là con dê hay không, nhưng mà cô không biết rõ nó có thật sự là cái tên đó hay không, thì cô sẽ chỉ hỏi nó là phải hay không, thì chúng ta có thể trả lời là yes it is hoặc là no it isn't. Trong trường hợp cô chỉ vào con mèo nhưng mà cô nói là ủa con này có phải là con chó không, thì con sẽ trả lời sao? Cô chỉ vào con mèo nhưng mà cô hỏi con vật này là con chó phải không? Vậy đúng hay không? Không, đúng rồi, không, no it isn't nha. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đọc lại tên của các động vật này nha. Number one, câu đầu tiên, frog, frog, yes, frog. Number two, sheep, sheep. Đọc lại theo cô nha, sheep. Cô không thấy mặt. Goat, goat. Yes. Cô nhìn rõ lắm nhưng mà cô vẫn thấy là con rồi. Number
Deuce. Con ngỗng mà. Deuce. Nó tên là Deuce nha. Đó nha. Deuce. Rabbit. Đối với phần chú ý cho cô cái này ha, nếu như chúng ta nói is a frog, đây là một chú ếch thì nó không có, nó là một cái từ viết thường viết mẫu thầy gốc viết gốc ha. Còn nếu như số lượng ở bên hình phải nó nhiều nè, ví dụ như 1, 2, 3, 4 có tới 4 chú ếch sao, they are frogs, thì trong trường hợp này chúng ta đánh số lượng lớn hơn rồi và chúng ta sẽ thêm s ở ra sau từ frogs. Cái này là một cách khi chúng ta nói và cũng khi sau này con biết á, nghĩa là số lượng 1 á thì chúng ta chỉ còn cái thường thôi, số lượng nhiều á thì chúng ta sẽ viết s frogs. Nó cũng tương tự với những loài động vật, ví dụ như một chú dê goat, bây giờ nhiều chú dê là ducks, được chưa? Một chú horse, nhiều chú là horses, một chú mèo và nhiều chú mèo là cats. Đấy, số lượng trên 2 trở lên thì tất cả là số nhiều rồi, cho nên cô nói là một con nhiều thay vì cô kêu 2 con dê, 2 con mèo mà cô nói là nhiều quá, nhiều dê, nhiều chú mèo, được chưa? Và bây giờ chúng ta sẽ nhìn hình nha, mình luyện tập cái phần này tí ha. Nhìn bức hình nè, hình đầu tiên, đây là các loại chú mèo đúng không? Thế thì nhiều chú mèo như thế này thì chúng ta sẽ gọi là cat hay là cats. Cats thêm s hay là cat thôi? Cat thôi đúng không? Chỉ là cat thôi, cat. No. Nhiều chú mèo là phải cats, thêm s vào, đọc đuôi s ra, cats. Ok. Rồi tương tự ở hình số 2 ở bên đây. Thỏ nè, loài con thỏ nè. Thế thì đây là rabbit hay là rabbits? Nhiều một chú thỏ hay nhiều chú thỏ đây? Một hả? Một chú thỏ hả? Chắc chưa? Are you sure? Hả? Một chú hả? Một chú thỏ hả? Ở đây cô thấy nhiều lắm nha, không phải một chú thỏ đâu nha. Nhiều vậy chúng ta nói là nhiều chú thỏ là tên sẽ đọc là rabbit hay là rabbits? Rabbit thêm s hay là rabbit không thêm s? Thêm s, đúng rồi. Ok, nhớ nha. Số nhiều là thêm s vào. Rồi bây giờ hình số 3, một chú chó ở đây sẽ gọi là dog. Dog không thêm s hay là dogs thêm s? Một, chỉ một thôi thì không thêm s hay là thêm s? Hả? Sao không nghe rõ? Cô không nghe rõ. Thêm s. Rồi, ok, thêm s. No, một nha. Chỉ là không thêm s thôi, đúng rồi. Good. Và cuối cùng sheep. Cừu. Thêm s hay không thêm s? Hả? Thêm s nhưng mà trong trường hợp này cừu này không thêm s nha con. Một con cừu hay nhiều con cừu đi chăng nữa thì cũng không cần thêm s, nó đã là số nhiều rồi. Giống như là con cá vậy á, một chú cá là fish, one fish, nhưng mà hai chú cá trở lên vẫn là two fish, vẫn không thêm s, vẫn giữ như vậy ha. Đó là một cái trường hợp đặc biệt, riêng biệt ha. Đấy là một trường hợp đặc biệt, sau này khi chúng ta đã tìm hiểu kỹ thì chúng ta sẽ biết được cái này rõ hơn. Chị nói vừa để vừa hiểu thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có phần game. Bây giờ chúng ta có những loại quả trái cây này. Mỗi loại quả trái cây sẽ là một câu hỏi để mà chúng ta trả lời câu hỏi đi nào. Quả gì đầu tiên? Quả cái gì con? Cô không nghe được. Quả táo rồi apple đúng không?
câu hỏi đầu tiên, do you like frogs? Bảo có thích ếch không? Ếch không? Do you like? No or yes? Không thích đúng không? Ok rồi. Thế thì what does the frog say? Là chút một ếch, con ếch thì thường sẽ kêu như nào? Ụp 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 ụp. Nó kêu rất là nhiều tiếng rất là lạ nên mình cũng không có bắt chước được ha, nhưng mà nó cũng kêu giống tương tự vậy. Rồi tiếp theo, loài quả tiếp theo, quả gì? Cô không nghe. Hoa cái gì? Không có châm châm. Đây là cherry, trái cherry, gọi là cherry á, trái cherry á. Rồi chọn cherry. Is it a dog? Đây có phải là con vịt không? Yes or no? No. It's not. So what animal is it? Thế thì nó không phải thì nó là con gì? It's tên của nó là hen. Đúng rồi, là hen. Tiếp theo, hả? Cô không nghe. Cái gì? Cam, trái cam đúng không? Trái cam đúng không? Cô không nghe rõ, không nghe được cái gì hết. Hôm nay sao kỳ vậy ta? Nói lại cô nghe đi. Cam đúng không? Trái cam đúng không? Cái nào? Trái nho. Rồi nghe được rồi nè. Now, do you like cats? Bạn có thích mèo không? Yes or no? Yes. Why do you like them? Tại sao bạn lại thích mèo? Bởi vì because nó sao? Cô không nghe. Đi bắt chuột. Rồi nghe rồi. Đi bắt chuột because it's catch mice, đúng không? Catch mice. Tiếp tục đi. Quả tiếp theo, cam. Rồi cô trong miệng cô không nghe gì hết. What does the cow say? Con bò thì nó sẽ kêu như thế nào? Thế con ngựa thì sao? Ngựa nó kêu là sao? No. Tiếp theo, cái gì? Hả? Chuối. Chọn trái chuối đúng không? Gật đầu, cô thấy đây là đồng ý. Ừ. Rồi, what animal is it? Đây là loài động vật gì? Ừ. Nó là gì? Ok. Rồi, còn dâu tây với lê chọn cái nào trước? Hả? Chọn lê hay chọn dâu tây? Lê. Rồi, what animal are they? Đây là những loài động vật, đây là loài động vật gì? Con cừu tên gì? Sheep, đúng rồi. Do you like them? Thế thì con có thích chúng không? Yes or no? No? Okay, no. And the last is strawberry.
Are they frogs? Đây là những con ếch đúng không? Yes or no? No. What animal are they? Thế thì chúng là loài động vật gì? Rabbit. Well done. Okay. It seems very hard today to take it. Rồi, về nhà chúng ta sẽ có phần bài tập về nhà cho phần chủ đề này nha. Ok. Và cô sẽ nhắc nhở, cô sẽ gửi tin nhắn cho mẹ vì điều chỉnh lại cái mic của mình ha. Không có nghe được. Bữa nay là mạng bình thường rồi, mạng ổn định rồi, nhưng mà nó lại có trục trặc cái khác, đó là âm thanh không nghe được. Không nghe được ha, cô không có nghe được bên này, cho nên là cô sẽ bảo mẹ sửa chữa thêm. Ok. Rồi về nhà nhớ học bài nha. Hôm sau chúng ta sẽ sang chủ đề, quay lại phần bài chữ cái. Về nhà xem lại phần chữ cái letter H là chữ H á nha. Ok. Xem vào bài cũ ha. Ok. Time to say goodbye and see you next time. Goodbye.